Xin chào tất cả các bạn, mình có một cái âm ni mini thì nhà sản xuất thiết kế như sau. Tất cả các dải ở cái tầng mic ở phía dưới này thì nó có thể điều chỉnh được cái mức độ là chỉnh được âm lượng cao thấp và chỉnh được tốc độ và chỉnh được echo, mic cũng như là phần mà bass jet. Đấy, ở đây thì nó có thể điều chỉnh được mức độ là tiếng bass, tiếng jet nhé. Còn cái chỗ music này là âm thanh đầu vào, thì cái chỗ này thì nó chỉ được điều chỉnh cái mức độ tiếng to, tiếng nhỏ của âm thanh đầu ngoài bên ngoài vào thôi nha các bạn. Còn chỗ bass, jet, mic này thì nó không điều chỉnh được. Tại vì đây là một cái âm ni người ta thiết kế dành cho những nhà chuyên hát chầu văn hoặc là hát chèo nha các bạn. Nên thì nó sử dụng mic là nhiều, nên người ta sẽ thiết kế cái tầng điều chỉnh của nó chỉ dành cho mic thôi. Tức là điều chỉnh âm bass, jet, tiếng cao, tiếng thấp đó các bạn. Dành cho mic thôi. Còn cái chỗ master là chỉnh tổng này. Và cái chỗ music đầu vào thì nó không điều chỉnh được nha các bạn. Thì cái âm ni mini này nó sẽ sử dụng hai cặp sò. Hai cặp sò này thì mình đã kiểm tra nó sử dụng hai cặp MOSFET nha các bạn. Và đây chính là cái tầng điều chỉnh âm thanh của nó. Đấy. Riêng cái chỗ music bên ngoài vào nhạc nền thì nó không điều chỉnh được tiếng âm bass và âm jet nha các bạn. Tiếng cao đó các bạn. Trước tiên thì mình sẽ thử cho các bạn xem nghe cái âm thanh của nó nhá. Đây là mình sẽ đưa cái âm thanh âm nhạc bên ngoài này vào và cho các bạn thấy nó sẽ như thế nào nhá. Đây là chỗ music này. Nó chỉ chỉnh được tiếng to, tiếng nhỏ thôi. Còn không thể nào mà có thể chỉnh được tiếng bass, tiếng jet nhá. Tại vì cái âm ni này người ta đã thiết kế là như vậy. Đây nha, mình đã thử vặn này. Âm cao, âm thấp và tiếng bass, tiếng jet của nó này. Các bạn nghe thấy thì nó không điều chỉnh được đúng không các bạn? Đó, nó không điều chỉnh được. Tại vì nó điều chỉnh nó thì người ta phải sử dụng tầng mic thì mới điều chỉnh được nó. Còn âm nhạc đầu vào thì không điều chỉnh được nha các bạn. Tức là nhạc nền thì không điều chỉnh được cái chức năng ở mấy cái núm này. Đấy, chỉ chỉnh được khi chúng ta sử dụng mic thôi. Còn cái master này chỉnh tổng thì không nói đâu. Đó. Nếu mà cái âm ni này để sử dụng nghe nhạc ấy thì mình nghĩ là nghe nó không hay cho lắm các bạn. Tại vì âm nhạc đầu vào thì nó không điều chỉnh được nhạc mà các bạn, không chỉ điều chỉnh được tiếng bass mà. Hôm nay thì mình sẽ độ chế lại cái âm ni này, nó sẽ trở thành một chiếc âm ni đa năng hơn và nghe âm thanh nó sẽ hay hơn. Đấy. Trước khi độ chế thì mình sẽ tháo hết các dải ở cái tầng điều chỉnh này ra nhá. Tại đây khi mình tháo ra nó sẽ có một cái cầu nối. Cái cầu nối này thì nó sẽ dẫn tín hiệu âm thanh từ tầng mic lên nha các bạn. Tức là chỗ mấy cái cắm mic đó để dẫn lên. Bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn xem cái phần mạch của nó đây. Đây là cái phần mạch của nó người ta sản xuất ra đây các bạn. Nó chỉ sản xuất ra chỉ sử dụng để hát nai, hát chầu văn thôi. Còn nghe nhạc thì nó không hay các bạn. Tại vì nó không điều chỉnh được cái độ đa âm sắc của nó. Như trước mình đã nói cho các bạn rồi. Thì ở đây mình để độ chế lại thì mình chỉ cần để ý các dây như sau. Trước tiên thì mình sẽ chỉ cho các bạn dây tín hiệu đầu vào và đầu ra của nó. Hai cái sợi dây này nó lấy tín hiệu từ bo điều khiển dẫn tới mạch khuếch đại. Đấy, mạch khuếch đại chính nhá. Và ở phía mặt sau này nó sẽ có ba cái sợi dây để dẫn tín hiệu âm nhạc bên ngoài vào. Thông qua ba sợi dây này thì mình sẽ chỉ cần chú ý lấy tín hiệu ở hai cái sợi dây như sau từ cái đầu này vào nha. Tại cái phía cổng sau này các bạn mình sẽ lấy tín hiệu ở đó. Tại phía cổng sau này các bạn có thể nhìn thấy chữ input. Chỉ cần chú ý chữ input thôi, tức là âm thanh đầu bên ngoài vào. Đấy, thì nó sẽ dẫn ra cái sợi dây này. Thì ở trên cái sợi dây này các bạn sẽ để ý nó sẽ có âm thanh input vào thì nó sẽ có hai cái sợi dây, đó chính là sợi dây màu xám và sợi dây màu đỏ là dẫn tín hiệu âm thanh bên ngoài vào. Đấy, chỉ cần chú ý hai sợi dây này thôi các bạn. Và tiếp theo cần phải chú ý một cái chỗ như sau. Tại cái chỗ cầu nối mic này các bạn có thể nhìn thấy ở đây
nó sẽ có các ký hiệu như sau. Và mình sẽ lấy tín hiệu ở đó, mình kết nối nhá. Trước tiên mình sẽ chỉ cho các bạn là cái vị trí của nó này. Nó sẽ có chữ mic in và âm 12V này, GND và cộng 12V này và mic out. Thì ở đây nó sẽ có các ký hiệu như vậy, nhưng mà mình sẽ chỉ cần lấy cái tín hiệu ở đây thôi. Tức là mình sẽ lấy ký hiệu ở đây, tức là mình sẽ lấy mic in ở đây. Lát nữa mình sẽ nối tín hiệu vào cái mic in này và nối tín hiệu vào cái chỗ dây đầu vào này của nó. Đấy. Để nối tín hiệu và chia cho nó như sau. Mình sẽ sử dụng một cái công tắc 3 chân và mình sẽ trộn âm thanh bằng cái công tắc 3 chân này. Công tắc 3 chân này thì nó sẽ có cái chức năng như sau. Khi gạt lên thì nó sẽ chuyển tín hiệu lên trên. Và khi xuống thì sẽ chuyển sang tín hiệu bên xuống. Đấy, cái chức năng của cái công tắc 3 chân này nó như vậy. Nó chia tín hiệu ra nha các bạn. Thì lát nữa mình sẽ nối cái công tắc này vào cái 3 cái sợi dây này để chia nguồn tín hiệu âm thanh và mình sẽ trộn tín hiệu âm thanh lại cho các bạn xem nhé. Trước khi nối 3 cái sợi dây của công tắc này, mình sẽ khoan ở đây một cái lỗ để lát nữa mình nắp cái công tắc này cho nó dễ. Thì đằng nào cũng phải khoan cái lỗ ở đây mà các bạn. Thì mình sẽ chọn cái vị trí ở giữa chỗ này để mình nắp cái công tắc gạt 3 chân này vào đây để trộn âm thanh. Khi thao tác gạt lên gạt xuống nó dễ hơn các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ mang đi mình khoan lỗ nha các bạn. Rồi sau khi mình đã khoan được một cái lỗ ở cái vị trí này để nắp công tắc gạt 3 chân ở đây. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đấu nối công tắc này để chế cho cái âm ni loại như thế này nhá. Tại đây các bạn có thể thấy dây tín hiệu âm thanh đầu vào. Thì các bạn sẽ lấy một cái dây của nó thôi. Mình sẽ lấy cái dây tín hiệu âm thanh cộng này của nó. Có sợi dây màu đỏ. Đây nha các bạn, mình sẽ hàn ra. Mình sẽ tách cái sợi dây này ra. Chỉ cần một sợi thôi các bạn. Một sợi của tín hiệu âm thanh đầu vào thôi. Đó. Mình sẽ tách ra như thế này nhá. Và tại cái công tắc 3 chân này, tín hiệu âm thanh bên ngoài vào. Đây nhá, vào cái sợi dây màu đỏ này. Bây giờ mình sẽ nối như sau. Cái sợi dây màu đỏ này sẽ được nối với lại chân giữa của công tắc 3 chân. Đây tức là cái chân này. Đó. Còn hai cái chân còn lại thì một chân nó sẽ đưa tín hiệu vào cái mạch điều khiển âm thanh đầu vào. Lúc đầu mình đã hàn ra. Đấy, mình sẽ đưa vào đấy. Còn cái chân còn lại bên này mình sẽ đưa tín hiệu vào cái chỗ phần mic in. Tức là âm thanh đầu vào của phần giải tầng mic đó các bạn. Đấy, thì mình sẽ chia ra như vậy. Đây, mình sẽ đưa vào đây nhá. Nó có chữ ký hiệu mic in ở đây. Mình sẽ đưa thêm một cái tín hiệu âm thanh vào đây để chia nó vào đó. Rồi, bây giờ mình sẽ nối cái sợi dây cái sợi dây này vào đây nhá. Và mình sẽ hàn vào và chỉ cho các bạn xem. Sau khi mình đã nối xong này. Đấy, 3 cái sợi dây vào đây. Chân giữa sẽ lấy tín hiệu từ âm thanh đầu vào, tức là âm nhạc bên ngoài vào nha các bạn. Đó, mình sẽ nối vào cái sợi dây màu đỏ. Trước khi nối thì mình sẽ lấy một cái ống cách điện mình nắp vào đây nhá. Đây này. Đấy, âm thanh đầu vào một sợi dây của nó thì mình sẽ nối vào cái sợi dây màu đỏ. Tức là chân giữa của nó với công tắc 3 chân nha các bạn. Khi công tắc 3 chân nó hoạt động ấy thì nó sẽ gạt lên trên thì tín hiệu nó sẽ được chia đi, hoặc là gạt xuống bên dưới thì tín hiệu sẽ được chia đi sang một mạch khác. Trước tiên mình sẽ hàn cái này vào đây đã nhá. Rồi sau khi mình đã hàn vào xong và mình sẽ nắp này vào đây cho các bạn thấy nhá. Công tắc 3 chân này nó sẽ được đưa cái tín hiệu ra hai phần. Tức là gạt lên trên thì nó sẽ đưa tín hiệu vào mạch điều khiển music. Còn gạt bên dưới thì nó sẽ đưa tín hiệu vào cái tầng mic vào cái chỗ đầu mic in nữa các bạn. Input đó. Đấy, mình sẽ chế như vậy. Và mình sẽ nắp vào đây và mình sẽ thử âm nhạc cho các bạn xem nhé. Sau khi mình đã nắp xong, bây giờ mình sẽ nắp hết tất cả các núm vặn vào đây nhé. Rồi, sau khi mình đã nắp tất cả hoàn tất xong, mình sẽ thử cho các bạn nhé.
cái công tắc này này, gạt lên này, gạt xuống này, nó sẽ được chia ra tín hiệu âm thanh khác nhau. Còn gạt về giữa thì nó sẽ không có âm thanh nào vào bên cổng nào cả. Bây giờ mình sẽ cắm điện thoại và mình sẽ thử cho các bạn xem nhé. Trước tiên thì mình sẽ thử cái âm thanh đầu vào thông thường chưa qua cái mạch điều chỉnh tầng mic nhé. Để cho các bạn nghe xem nó như thế nào. Đó, các bạn nghe thấy đây, nó chỉ điều chỉnh được cái chỗ phần music, chỉ được âm thanh bên ngoài chỉ được to nhỏ thôi. Đây là mình gạt lên cái chỗ âm thanh đầu vào music chỉ to nhỏ thôi nhá. Và bây giờ mình sẽ trộn âm thanh như sau. Trước tiên mình sẽ cho các bạn nghe một chút đã. Và mình sẽ thử cái chỗ điều chỉnh âm bass lượng cao và âm bass lượng thấp. Tức là âm bass chết đó, các bạn xem cái tầng này xem nó có điều chỉnh được hay không nha. Hoàn toàn không điều chỉnh được nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ trộn âm thanh như sau, mình sẽ gạt xuống bên dưới để cho âm thanh ngoài nó sẽ được trộn với lại tầng của mic hát karaoke. Tức là mình sẽ biến cái tầng mic hát karaoke này thành nghe nhạc luôn. Thì tất cả các tầng điều chỉnh âm lượng bass và âm lượng chest ở đây sẽ có thể điều chỉnh được. Ngay cả phần echo này cũng có thể điều chỉnh được nha các bạn. Đấy. Các bạn sẽ nghe cái âm thanh của nó khi mình vặn echo và điều chỉnh các âm lượng bass và âm lượng chest của nó nhá. Thì hoàn toàn có thể điều chỉnh được. Các bạn cứ nghe nhá. Đó, các bạn có thể thấy cái âm thanh ở đây thì nó sẽ rất là khác biệt đúng không các bạn? Các bạn có thể nghe thấy ca sĩ ở bên ngoài người ta hát và cái âm thanh của nó có độ vang nha các bạn. Sau khi mình đã tăng cái chỗ echo này lên thì các bạn nghe thấy âm thanh nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Đấy. Khi các bạn nghe thấy âm thanh nó sẽ có một cảm giác là âm thanh âm nhạc bên ngoài nó sẽ có cảm giác nghe rất là lạ các bạn. Nó có cái mức độ vang nhất định của nó. Đấy, sau khi mình đã điều chỉnh bằng cách là mình mình trộn âm thanh, mình tăng hết echo lên cho các bạn nghe nhé. Các bạn nghe thấy âm nhạc nó như thế nào? Đây là mình đang sử dụng một cái loa có màng nó bị rách nên âm thanh nó hơi bị rè. Bây giờ mình sẽ chuyển sang mình nắp nối dây tín hiệu vào cái loa thùng cho các bạn nghe nhé. Rồi sau khi mình đã nối âm thanh vào loa thùng này, mình sẽ bật lên cho các bạn nghe nhé. Mình tắt echo đi này. Và mình sẽ vặn echo đi này. Đấy, các bạn có thể nghe thấy tiếng vang của ca sĩ bên ngoài người ta hát không? Giống như kiểu là hát karaoke các bạn ạ. Nghe âm thanh rất là lạ và vui tai nha các bạn. Sau khi mình đã đưa cái phần âm thanh bên ngoài này vào, mình trộn vào phần tầng của mic karaoke. Đó, các bạn có thể nghe thấy, có thể điều chỉnh được tất cả các loại chức năng của nó. Và trộn âm thanh vào. Âm bass và âm tiếng thanh cao đều có thể điều chỉnh được bình thường nhé. Đấy, các bạn thấy không? Đấy, điều chỉnh được cả echo, độ vang của nó này, rất là hay đúng không các bạn? Với một cái cách mà mình trộn âm thanh như thế này thì với một số chiếc âm ni thông thường thì nó sẽ không có thể nào mà có thể nghe được cái phần echo này khi ca sĩ bên ngoài hát nha các bạn. Đấy,
Và hôm nay mình đã làm một cái video mình chế cho các bạn thấy vào một cái âm ni mini. Đấy, bằng cái công tắc gạt chuyển đổi tín hiệu âm thanh để trộn vào cái phần tầng mic để mình nghe nhạc. Dành cho cái loại âm ni này cũng rất là hay các bạn. Các bạn thấy nó, âm thanh nó như thế nào? Đấy. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy video của mình hay thì like và chia sẻ cho bạn bè, và đừng quên nhấn nút subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.